We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Lord Lorien là một vùng cấm địa của tiên tộc tại mảnh đất của Trung Địa, nơi mà không ai có thể tự ý di chuyển vào lãnh địa này. Cho dù đó có là ai đi chăng nữa thì cũng cần phải chấp hành đầy đủ các quy tắc nghiêm ngặt tại đây. Nơi đây cũng chính là ngôi nhà của công nương Gandriel, một trong những lý do chính đến cho khu rừng này trở thành một khắc tinh với phe bóng tối. Trong phim Chúa tể của những chiếc nhẫn phần 1 thì chúng ta cũng được dạo qua một vòng ngôi nhà của công nương với những cái cây to tới bất thường và một thành phố được xây dựng ngay trên những cái cây này. Các bạn có thật sự hiểu về sự huyền bí lạ kỳ của khu rừng này không? Và ngôi nhà của công nương Gandriel đặc biệt ra làm sao? Hãy cùng mình tìm hiểu về Lord Lorien trong video này nhé! Lord Lorien ban đầu là một khu rừng nhỏ nằm ở phía đông của dãy núi sương mù, mặt đối diện của nó ở bên kia dãy núi sương mù chính là hầm mỏ Moria về sau khi các người lùn Durin tới đây để sinh sống. Phía nam của khu rừng là cánh rừng Fangorn, nơi có các thần rừng trú ngụ, phía đông tiếp giáp với sông Arin, mặt bên kia của sông chính là cánh rừng âm u. Tuy nhiên thì khu rừng này lại giáp thẳng mặt với lại pháo đài Dol Guldur, còn vương quốc đất rừng của Tairyn lại ở tận phía bắc của cánh rừng âm u, có nghĩa là hai nhóm tiên rừng này sống ở rất xa nhau vào kỷ thứ 3. Bắt đầu từ thời điểm các vị thần đưa tiên tộc vừa mới thức giấc sang thiên quốc sinh sống để bảo vệ họ khỏi những sự xấu xa tới từ chúa tể bóng tối Morgoth, thì các nhóm tiên tộc phải di chuyển qua dãy núi sương mù để sang mặt bên kia hướng ra biển. Tuy nhiên thì với sự hiểm trở từ dãy núi sương mù, đã có một số tiên tộc trong nhóm tiên dòng Teleri không thể vượt được qua dãy núi này do thể lực của họ yếu hơn, và một phần họ cũng đã yêu quý chính khu rừng ở đây nên đã không muốn vượt qua dãy núi sương mù. Họ đã phải chấp nhận từ bỏ việc sang thiên quốc và dừng chân ở ngay những cánh rừng phía dưới để sinh sống. Trong đó thì cánh rừng Lord Lorien được chọn làm một trong những địa điểm mà tiên tộc Teleri dừng chân và sinh sống. Thời điểm này, khu rừng mới chỉ được gọi là cánh rừng Lorien mà thôi. Những tiên tộc ở đây cũng đã được gọi bằng một dòng tiên mới, đó là tiên tộc Nando, là những tiên tộc gốc Teleri nhưng không vượt được qua dãy núi sương mù, hay còn được biết tới về sau đó chính là tiên rừng. Làm vậy là để phân biệt rõ họ với lại tiên tộc Sindar, những tiên tộc Teleri đã vượt được qua dãy núi sương mù nhưng lại trễ chuyến tàu sang thiên quốc và họ đã ở lại Baratheon. Tiên Teleri gốc thì đã sang định cư ở thiên quốc. Một thời gian sau thì những người lùn cũng đã thức giấc. Một trong số các nhóm người lùn đã tới dãy núi sương mù để sinh sống. Họ là người lùn Durin, chính là tổ tiên của Thorin và Gimli. Sự phát triển và bành trướng ngày một nhanh của họ đã náo động tới cuộc sống tĩnh lặng của tiên rừng. Họ đã phải di chuyển tới một nơi khác để sinh sống. Khu rừng thời điểm này tạm thời vô chủ. Tới kỷ thứ 2 của Trung Địa, sau khi chúa tể bóng tối Morgoth thất bại ở cuộc chiến thịnh nộ, các tiên tộc ở Trung Địa đều quy về Lindon để sinh sống. Nhưng nhiều tiên tộc đã không lựa chọn Lindon mà muốn có một vùng đất riêng cho họ. Có hai quý tộc của Dondia, họ mang gốc Sindar, đã chọn di chuyển qua dãy núi sương mù để xây ngôi nhà riêng cho mình. Một người là Orofer đi tới cánh rừng âm u, xây dựng lên vương quốc đất rừng với thủ phủ là Dol Guldur. Ông chính là cha của Tairyn, ông nội của Legolas. Người thứ hai là Amdir, ông cùng với con trai đưa các tiên rừng được coi là những họ hàng xa của mình tới Lorien, thành lập một lãnh địa riêng để sinh sống. Công nương Gandriel và chồng của bà là Celeborn thì vẫn đang ở Lindon cùng với lại đại đế Galgala. Tới năm 750 của kỷ thứ 2, do có những xích mích giữa các dòng tiên chung sống tại Lindon, nên công nương và chồng đã dẫn một nhóm người khởi hành tới gần dãy núi sương mù để thành lập vương quốc Eren. Tới năm 1200, nhờ sự giúp đỡ của người lùn Durin tại Khanum, Gandriel đã biết tới và liên lạc được với nhóm người tiên rừng đang sống ở Lorien. Vì mẹ của công nương Gandriel là một tiên Teleri, nên bà cũng coi những tiên rừng cũng chính là những người họ hàng xa của mình. Tới khoảng những năm 1350, bà và chồng cùng với con gái mình đã quyết định băng qua dãy núi sương mù để tới sống cùng với các tiên rừng ở Lorien. Eren được giao lại cho Celeborn, cháu nội của Fëanor, quản lý và cai trị. Đến Lorien, gia đình công nương sống hòa nhập với các tiên rừng ở đây. Quyền quản lý Lorien vẫn được Amdir nắm giữ. Bà không can dự gì vào quyền điều hành Lorien và coi mình cũng như một người dân bình thường mà thôi, nhưng mọi người vẫn hết sức tôn trọng bà. Khoảng thời gian xảy ra cuộc chiến tranh giữa Sauron và tiên tộc thì Lorien không nằm ở vùng chiến trận, cũng như tiên rừng không quá quan tâm tới chiến sự nên họ cũng không có mặt, cũng như im hơi và lặng tiếng. Công nương Gandriel chỉ lên tiếng một lần cảnh báo cho Celeborn nên cảnh giác với vị thần ban tặng là Sauron đang giả dạng mà thôi.
còn sau đó thì Lorien vẫn rất bình yên trong một khoảng thời gian dài ở kỳ thứ hai. Lorien bắt đầu góp mặt vào các diễn biến phức tạp của Trung Địa khi mà Sauron quay trở lại, khi hắn đã gián tiếp làm cho vương quốc Númenor của loài người sụp đổ. Đại đế Gil-galad muốn đánh phủ đầu Mordor trước khi Sauron phục hồi toàn bộ sức mạnh. Gil-galad đã gửi thư yêu cầu cả hai vương quốc tiên rừng trợ giúp, điều đó đã được Orofer và Amdir nhiệt liệt hưởng ứng. Họ đã mang các chiến binh tiên rừng của mình hội quân cùng với liên quân giữa Gil-galad và Eärendil trong trận chiến liên minh cuối cùng giữa tiên tộc và loài người. Tuy nhiên thì tiên rừng lại mắc một khuyết điểm lớn, đó là họ quá bình yên trong khoảng thời gian sôi động của Trung Địa, nên kinh nghiệm thực chiến của họ quá yếu, dẫn tới sai lầm lớn khi tiên rừng chủ động đánh tiên phong vào thời điểm mà quân đội Gondor còn chưa kịp tới. Hậu quả là cả Orofer và Amdir đều hy sinh trước khi trận chiến chính thức nổ ra, tiên rừng cũng thiệt hại tới 2/3. Hai hoàng tử là Amrod và Thorin tiếp tục lãnh đạo tiên rừng thay cho đức vua đã hy sinh trong trận chiến. Sau khi trận chiến liên minh cuối cùng giữa tiên tộc và loài người kết thúc thì Amrod trở về Lorien, thay cha mình tiếp tục cai trị Lorien vào đầu kỳ thứ 3. Tới những năm 1400 của kỳ thứ 3, tiên rừng Lorien đã gửi quân lên Durendal chi viện cho Elrond, mang quân đi đánh vương quốc Angmar của Viking. Amrod khi cai trị Lorien đã đem lòng yêu một tiên nữ có tên là Limrodder và có tư tưởng muốn hướng về thiên quốc để có được một cuộc sống bình yên hơn. Tới năm 1981 của kỳ thứ 3, khi người lùn Durin đụng độ với một con Balrog trong sâu hầm mỏ, các xáo trộn đã diễn ra, người lùn Durin đã phải di chuyển sang ngọn núi cô đơn để lánh nạn, tuy nhiên thì các bất ổn đã lan sang cả Lorien. Amrod vì người mình yêu đã quyết định rời bỏ Lorien và mang Limrodder về thiên quốc trong một cuộc hành trình tự ý ra khơi, nhưng dọc đường đi thì họ lại bị lạc mất nhau. Amrod đã tới Vịnh Belfalas của Gondor để đợi vì đây là điểm hẹn của hai người. Nhưng chờ mãi mà Nimrodel vẫn không tới điểm hẹn, và vào một ngày bão gió, những đợt sóng dữ đã đưa con tàu của Amrod ra xa bờ. Amrod tuyệt vọng nên đã gieo mình xuống dòng nước, kết thúc cuộc đời của mình. Tới thời điểm này, vợ chồng công nương Galadriel mới đảm nhận trọng trách lãnh đạo tiên rừng Lorien. Với sự thông thái và khôn ngoan của công nương Galadriel, bà đã đưa Lorien vào quy củ, chú trọng vào việc xây dựng nơi đây thành một cấm địa. Bà đã đưa tiên rừng tới trung tâm của cánh rừng để xây dựng nên Caradh Carahon, được coi là thủ đô của Lorien. Tại đây, bà đã trồng các hạt giống là những cây thần mà Gil-galad đã tặng cho bà hồi còn sống ở Lindon, nơi chúng khó phát triển. Những cái cây này ban đầu mọc ở Thiên Quốc, sau đó nó được mang sang Númenor để trồng, rồi những quả của cây này được Númenor tặng lại cho Gil-galad như một món quà. Đấy là lý do tại sao những cây này lại phát triển to một cách bất thường tới vậy. Chính vì những cây Malor này mà khu vực này cũng được gọi là Lord Lorien, nơi tràn ngập ánh sáng và sự sống. Và cũng nhờ vào những chiếc nhẫn sức mạnh của Galadriel đang giữ, nó không chỉ tác dụng lên tiên rừng mà còn khiến cho khu rừng luôn xanh tốt, không bao giờ khô héo. Kể từ đó tới thời kỳ chiến nhẫn, Lord Lorien trở lên thịnh vượng với sức mạnh phòng thủ vượt trội hơn cả Rindel và vương quốc đất rừng, không một kẻ thù bóng tối nào dám bén mảng tới khu vực này. Tới thời kỳ chiến nhẫn, mọi rắc rối cuối cùng cũng đã lan tới Lord Lorien khi bóng tối đã bành trướng khắp nơi, Trung Địa không còn nơi đâu đủ an toàn, nhưng tuyệt nhiên vẫn chưa có kẻ thù nào dám động chạm vào khu vực này. Tới năm 3019 của kỳ thứ 3, Lord Lorien đón tiếp đoàn hộ nhẫn đã không còn Gandalf đi cùng. Tại đây thì bà đã hỗ trợ tất cả những gì mà Lord Lorien có thể đáp ứng, đó là lương thực, các trang thiết yếu cho cuộc hành trình của họ. Vài ngày sau thì đại bàng mang Gandalf đang trọng thương tới Lord Lorien để chữa trị. Ông đã được cấp cho một bộ quần áo và một cây gậy mới tại nơi đây. Thời điểm Gondor đang bị Mordor tấn công, Rohan và Aragorn đang di chuyển gấp rút để tiếp viện cho kinh thành Minas Tirith, thì tại Lord Lorien và mặt trận phía Bắc cũng rất là căng thẳng. Các lực lượng orc từ Dol Guldur đã tràn vào cánh rừng tấn công Lord Lorien. Nhưng hệ thống phòng thủ của Lord Lorien quá vững chắc, họ đã nhanh chóng đẩy lùi được kẻ thù. 4 ngày sau, khi mà trận chiến ở Gondor đang tiến tới cao điểm, khi Rohan tới tiếp viện, thì Lord Lorien lại đối mặt với đợt tấn công thứ hai từ phe bóng tối, nhưng chúng cũng phải nhanh chóng rút lui khi mà không thể phá vỡ được phòng tuyến của tiên rừng. Một tuần sau, thời điểm mà Frodo và Sam vừa đặt chân vào Mordor, thì đợt tấn công thứ 3 đã diễn ra với sự chuyển hướng tấn công lên phía bắc của Sauron một cách nghiêm túc hơn. Các lớp phòng thủ của tiên rừng đã nhanh chóng bị thất bại, cánh rừng cũng đã bị tàn phá nặng nề bởi lửa. Nhưng lớp phòng thủ cuối cùng và cũng là mạnh nhất tới từ chiếc nhẫn sức mạnh mà công nương Galadriel đang mang, phải là Sauron ở đó mới có thể phá vỡ được lớp bảo vệ quyền năng này. Vậy là lũ orc đã phải chịu thất bại nặng nề lần thứ 3 và nhanh chóng rút chạy. Tiện tay truy đuổi thì công nương Galadriel đã dùng sức mạnh của mình phá sập luôn cả pháo đài Dol Guldur để không còn một tên orc nào có thể trú ngụ ở đó nữa. Đấy là với nguyên tắc, còn với Amazon
chắc sẽ đưa cho công nương một cái búa lớn để bà đập từng mảng tường một trong vài chục năm. Sau chiến nhẫn, công nương Gariel đã quyết định quay trở về thiên quốc sau gần 7.000 năm xa cách quê hương. Chồng của bà là Celeborn vẫn tiếp tục ở lại Lothlorien thêm một thời gian nữa. Thời gian này thì Lothlorien cũng được mở rộng sang tới gần một nửa phía nam của rừng âm u, một nửa phía bắc thuộc về vương quốc đất rừng của Tauriel. Nhưng được một thời gian thì Celeborn cũng tới Rivendell để chuẩn bị về thiên quốc. Lothlorien dần dần thu mình lại, vùng đất phía rừng âm u chỉ còn lại thưa thớt vài tiên rừng của Lorien sinh sống. Tới năm 121 của kỷ thứ tư, khi Aragorn qua đời thì Arwen đã tới đây, khi này đã trở thành một nơi hoang tàn. Cô đã chọn nơi đây làm nơi an nghỉ cho mình. Lothlorien thì là một từ được ghép từ cả tiếng Sindarin và tiếng Quenya. Theo mình hiểu thì nó có nghĩa là hoa của những giấc mơ. Thần rừng truy bia thì gọi đơn giản đây là hoa mơ. Lothlorien thường được gọi tắt là Lorien hoặc là khu rừng gỗ vàng. Đây được coi là nơi sinh sống lâu đời nhất của tiên tộc tại Trung Địa, được tiên tộc cư trú từ khi họ mới thức tỉnh cho đến tận kỷ thứ tư của Trung Địa. Chính xác thì thời gian là gần tới 11.000 năm. Người dân tại đây được gọi là Garim, có nghĩa là người trên cây. Lý do là vì từ khi có những cây rừng to lớn, họ đã chuyển sang sinh sống ngay trên những cái cây này. Điều này cũng trở thành một cản trở lớn nếu như kẻ thù xâm nhập vào đây, mặc dù điều đó chả thể xảy ra. Tuy rằng cư dân chủ yếu là các tiên rừng, nhưng những người cai trị Lorien lại chủ yếu là tiên tộc thuộc dòng khác. Với Andir và Amroth thì là tiên tộc Sindar, còn với công nương Gandriel thì là một tiên tộc Nodor. Lothlorien được biết tới nhiều hơn khi mà công nương Gandriel làm chủ nơi đây và xây dựng nó trở nên hết sức đặc biệt, từ hình dáng của các cây thần cho tới sức mạnh bảo vệ khu rừng cũng thuộc hàng quyền năng bảo vệ khủng nhất. Nếu thật sự muốn phá được quyền năng bảo vệ Lothlorien, phải là đích thân chúa tể bóng tối Sauron cầm nhẫn chúa tới mới có cửa pha chè nói chuyện với công nương, còn không thì chỉ cần phẩy tay một cái là tới thiên quốc mà không cần thuyền luôn. Những phép thuật bảo vệ này là bà được học từ nữ hoàng Melean của Doria, kết hợp với nhận sức mạnh mà Gandriel đang sở hữu, biến Lothlorien trở thành một pháo đài vững chắc nhất mà Trung Địa từng có ở kỷ thứ 3. Chưa kể các lớp phòng thủ của Lorien do Celeborn trực tiếp đào tạo quá nhuần nhuyễn, với 3 lớp phòng thủ phối hợp bài bản với nhau, biến tiên rừng lên một tầm cao mới mà tiên rừng ở vương quốc đất rừng chưa thể chạm tới. Vì xét về vai vế thì Celeborn vẫn trên bề của Olofer. Đó là toàn bộ chia sẻ của mình về Lothlorien, một trong những vùng đất của tiên tộc đã được đưa lên trên màn ảnh. Các bạn nghĩ sao về vùng đất này? Hãy để lại comment cho mình biết nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo về thế giới Chúa Nhẫn. I see in your eyes the same fear that would take the heart of me. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Đừng quên ấn nút chuông thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chúa Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới Chúa Nhẫn. Xin chào. Not for ourselves, but we can give Frodo his chance.